Hôm trước mình làm cái sốt cà chua thì để hơi lâu thì nó không có ngon nữa. Đó, ăn với mì, sốt mì rồi thì nó không ngon nữa, nên là bây giờ mình dùng cái này để nấu canh luôn. Cái này là nước thơm rồi nấu với muối để làm nước chấm chua ngọt chay đó. Cái này đó, nó chua hơn là cái cà chua. Đây nè, cái sốt cà chua lúc nãy mình cho vào đây nó rất là đặc nên mình không có cho hết, mình cho một nửa thôi. Cái này phải nêm thêm muối bởi vì nó chưa có đủ mặn cho cái món súp. Chút nữa mình cho há cảo đông lạnh vào đây. Cái máy pha cà phê nó hư rồi nên bây giờ cái phần nào còn sử dụng được thì mình tiếp tục mình sử dụng. Nhưng mà vấn đề là cái miếng này nó không có cái máy nữa để mà nó đẩy cái miếng ở dưới lên á. Nó đẩy cái miếng ở dưới lên thì cái nước nó mới nhỏ xuống dưới đây được. Đó. Cái miếng đó nó giống như cái khóa vậy đó, nên là mình để cái nĩa ở đây để cho nó chạm với cái miếng ở dưới này nè. Đó. Cái miếng mà nó nhỏ ra đó thì cái nĩa đó nó để sát ngay bên này. Cái độ nặng của nước này nó đè xuống thì cái nĩa nó nằm im một chỗ đó, thì nó sẽ làm cho cái nước cà phê nó nhiễu xuống đây. Chứ nếu mà không có cái nĩa thì nó không nhiễu xuống được nha mọi người. Cái nồi súp nó đang chuẩn bị nó sôi rồi. Bây giờ mình sẽ cho cái há cảo đông lạnh này vào. Há cảo này mình mua ở trong Trader Joe, há cảo chay.